Anh em đi làm được mấy năm rồi? 2 năm? Hay 3 năm? Vậy thử hỏi thật lòng một câu nhá. Đã bao giờ sếp chủ động đi đến cho anh em, vỗ vai, rồi bảo cái task khó này để mày làm chưa? Hay từ ngày vào công ty đến giờ, lặp đi lặp lại vẫn là mấy cái ticket root không tên. Chào mọi người, lại là mình đây, Hùng Đắc trên kênh Chuyện Dev đi làm. Thật ra thì mình hỏi câu mở đầu đó không phải để chọc tức ai đâu, mà là vì mình từng tận mắt chứng kiến một câu chuyện thật. Và chính cái câu nói để mày làm đó là thứ tạo ra một lằn danh khác biệt cực lớn. Chuyện là có một nhóm anh em dev cùng tốt nghiệp ra trường 1 năm, cùng code test Java, mức lương khởi điểm cũng y xì đúc nhau luôn. Họ vào cùng một công ty, được sếp ngồi chung một team, nói chung là mọi thứ, từ cái vạch xuất phát cho đến môi trường làm việc xung quanh, không khác nhau một ly nào cả. Anh em cứ thử hình dung một cái lộ trình cực kỳ điển hình của dân IT tụi mình xem. Ở ngày đầu tiên nhận việc, rõ ràng là ai cũng ngơ ngác như ai. Sang đến năm đầu tiên, cả nhóm cùng cày code, cùng vật lộn feedback và đương nhiên là cùng OT sấp mặt mỗi đợt chạy deadline rồi. Lúc đấy nhìn vào, đố ai biết được ông nào sẽ đi nhanh hơn ông nào đấy. Thế nhưng, cái điểm thú vị và thực sự đáng để chúng ta suy ngẫm, nó lại nằm ở cột mốc năm thứ 3 cơ. Cả đám vẫn ngồi chung cái văn phòng quen thuộc đó, nhưng tính chất công việc thì đã dễ sang hai hướng hoàn toàn trái ngược. Một ông thì mặc áo polo, trực tiếp ngồi họp bàn chiến lược và tư vấn giải pháp cho khách hàng, trong khi ông bạn ngay bên cạnh vẫn đang đều đặn nhận mấy cái ticket root, thêm sửa xóa data hàng này. Sự rẽ nhánh đầy thực tế đó buộc chúng ta phải nhìn thẳng vào một câu hỏi khá là nhức nhối. Thế rốt cuộc, developer và software engineer khác nhau ở cái chỗ nào? Mình cá là phần lớn anh em đi làm ở đây chắc hẳn đều từng trải qua cái cảm giác lấn cấn mơ hồ này rồi. Nó cứ âm ỉ trong đầu ngày này qua tháng nọ, kiểu ủa, rốt cuộc thì mình đang đứng ở cái level nào trong cái team này nhỉ? Khổ một nỗi là ở Việt Nam mình, ranh giới giữa hai cái khái niệm này gần như là bị đánh đồng. Công ty thì chẳng mảy may giải thích, JD tuyển dụng thì viết chung chung na ná nhau, mà trường đại học thì lại càng không hề dạy chúng ta cách phân biệt được. Và chính từ cái sự nhập nhằng mơ hồ đó, rất nhiều anh em đã vô tình bước một chân vào trạng thái cực kỳ phổ biến. Mình gọi nó là cái bẫy đủ tốt. Đi làm được 3-4 năm, anh em hay có cái tư duy kiểu mình cứ hoàn thành đúng cái task leader giao, code sạch sẽ không để nổ cái bug nào, rồi cuối sprint lên demo app chạy mượt mà là em du rồi. Nhưng anh em biết không, cái rủi ro ở đây không phải là do anh em dở. Cái nguy hiểm nhất là anh em đang ngoan ngoãn làm đúng mọi thứ được bảo, rồi tự mặc định trong đầu rằng như thế là đã đủ điều kiện để sếp cất nhắc thăng tiến. Không hề dễ ăn như thế đâu. Để mình phân tích sâu hơn một chút qua một cái ví dụ rất thực tế trong một buổi họp Sprint Planning nhé. Giả sử sếp hỏi một câu bâng quơ thôi: anh em xem cái feature này đang bị kẹt ở đâu mà chạy chậm thế nhỉ? Sự khác biệt về tư duy nó lộ rõ ngay từ cái giây phút anh em mở miệng trả lời. Phần lớn dev sẽ dùng phản xạ tự nhiên để chỉ triệu chứng. Dạ anh ơi, nó đang vướng lỗi ở chỗ khảm này, em đang fix lại rồi, chiều nay là xong. Nhưng cái người đi nhanh nhất trong nhóm, người có tư duy của một engineer thực thụ ấy, họ lại nói: vấn đề không nằm ở cái hàm đó đâu anh ơi, cái bug đó chỉ là phần ngọn thôi. Gốc rễ của việc chậm là do cái luồng xác thực ban đầu mình thiết kế chưa tối ưu. Nếu hôm nay em chỉ fix tạo chỗ này, thì đảm bảo tuần sau data lớn lên nó lại bùng ra ở cái module khác thôi. Lúc nghe câu đó, đảm bảo cả phòng sẽ khựng lại một nhịp, vì rõ ràng không phải ai cũng chịu đào sâu để nhìn thấy một bức tranh hệ thống lớn đến như vậy. Và qua rất nhiều dự án, đây chính là một sự thật cốt lõi mà mình đã đúc kết được. Khoảng cách thật sự giữa các level không nằm ở việc ông nào gõ phím nhanh hơn hay ông nào unit test ít bug hơn đâu. Người được sếp tin tưởng giao phó dự án quan trọng nhất lại chính là người biết trình bày và phân tích vấn đề tốt nhất. Trong giới công nghệ có một câu nói rất hay thế này: thợ code nhìn vào task, development nhìn vào giải pháp, còn engineer họ nhìn vào cái vấn đề ẩn phía sau cái task đó. Kỹ năng giao tiếp, khả năng phản biện và định hình lại bản chất của bài toán mới là thứ tạo ra sự chênh lệch về vị thế của anh em trong công ty. Giờ anh em mình cùng bóc tách thử quy trình xử lý một cái task quen thuộc để xem tư duy của hai bên hoạt động khác nhau thế nào nhé. Chẳng hạn, sếp ném cho cái task tối ưu tốc độ một màn hình dashboard đang load mất tới 10 giây. Một anh developer thuần túy sẽ ngay lập tức mở database lên, dùng đúng kỹ năng chuyên môn, đặt thêm cái index, cấu hình lại Redis cache, test thấy từ 10 giây giảm xuống còn 2 giây rồi tự tin đóng cái ticket, quả trọn vài, đúng không? Nhưng một ông engineer thì trước khi gõ dòng code nào, ông sẽ lùi lại một bước, uống ngụm nước rồi tự hỏi: khoan đã, tại sao cái màn hình này lại cần load nhanh đến thế nhỉ? User mở cái màn hình này ở bước nào trong ngày? Họ cần xem toàn bộ data hay chỉ cần nhìn con số tổng? Nếu nó chậm thì hậu quả thực tế về doanh thu hay trải nghiệm bực dọc của khách hàng là gì? Và đôi khi, chính cái việc đặt câu hỏi vươn ra khỏi cái ticket đó lại dẫn đến một giải pháp triệt để hơn nhiều. Họ đề xuất thiết kế lại toàn bộ luồng nghiệp vụ UX UI cho phù hợp, thay vì chỉ cố lấy cái băng keo cá nhân dán lên vết thương bằng vài cái index tạm bợ. Sự chuyển dịch tư duy nghe có vẻ đao to búa lớn đó. Thật bất ngờ là nó lại không hề đòi hỏi một năng lực siêu phàm hay một IQ thiên tài nào cả. Nó xuất phát từ một thói quen rất nhỏ bé của anh em mỗi ngày. Đó là thói quen hỏi tại sao thay vì chỉ chăm chăm lao vào hỏi làm thế nào.
Nó đơn giản là việc anh em tự chất vấn lại mục đích thực sự của hệ thống, của chức năng đó trước khi bắt tay vào gõ dòng code đầu tiên. Đến đây thì mình có một câu hỏi mở khá thú vị, muốn anh em cùng nhảy xuống phần bình luận để tranh luận thử xem nhé. Anh em nghĩ sao? Liệu việc mù quáng làm theo 3 cái best practice của mấy ông senior có đang kìm hãm sự nghiệp của chính anh em không? Thú thật là mình thấy rất nhiều dev hiện nay viết unit test chuẩn chỉ lắm, phần tách layer clean architecture đẹp như tranh vẽ. Nhưng khi mình hỏi, của em, cái project bé tí này sao phải làm phức tạp nhiều tầng lớp thế? Thì các bạn chỉ ấp úng đáp, dạ vì mọi người đều làm thế anh ạ, hoặc vì anh senior bọn em phải viết thế. Việc anh em cứ áp dụng dập khuôn mỗi lớp kiến trúc mà không hề hiểu lý do sâu xa bên trong, liệu có đang tạo ra một rào cản cho sự phát triển của chính mình không? Comment cho mình biết ý kiến nhé. Bởi vì sự thật trần trụi là thế này, một developer hoàn toàn có thể thuộc lâu lâu các quy tắc solid, các design pattern hay best practices. Điều đó không hề sai, cực kỳ tốt là đằng khác. Nhưng nó chỉ dừng ở mức biết và làm theo thôi. Còn một software engineer thực thụ ấy, họ hiểu rõ tận gốc rễ tại sao cái best practice đó lại được các bậc tiền bối sinh ra. Và cái quan trọng nhất này, họ biết chính xác khi nào hoàn cảnh thực tế của dự án, của deadline, của ngân sách đòi hỏi một giải pháp thực dụng hơn. Họ sẵn sàng và tự tin phá vỡ quy tắc đó một cách có chủ đích để mang lại giá trị cao nhất cho team. Vậy nên cái điểm khác biệt cốt tử nó nằm ở tâm thế làm việc. Cái người bạn mà sau 3 năm vẫn đang miệt mài ngồi viết CRUD ấy, không phải vì họ lười hay không có ý chí phấn đấu đâu, mà đơn giản là vì tâm trí họ từ sáng đến chiều chỉ luẩn quẩn ở câu hỏi, cái task này implement bằng thư viện nào cho lẹ nhỉ? Trong khi người bạn kia, cái người đang dạn dĩ đứng thuyết trình trước mặt khách hàng ấy, tư duy của họ lại neo chặt vào câu hỏi, cái hệ thống mình đang code này, nó giải quyết bài toán cốt lõi gì cho việc kinh doanh của khách? Hai câu hỏi, nghe qua thì có vẻ đều là phục vụ công việc cả, nhưng bản chất sâu xa thì chúng đại diện cho hai thế giới tư duy hoàn toàn khác biệt. Cho nên, một lần nữa chúng ta phải tự kéo bản thân lại để nhìn nhận lại cốt lõi vấn đề. Làm xong task, test xanh lè không nù một cái bug nào, đã thực sự đủ để anh em kê cao gối ngủ và an tâm cho sự nghiệp của mình chưa? Nếu chúng ta chỉ là những cỗ máy ngoan ngoãn, làm đúng y xì những gạch đầu dòng ghi trên Tiki Jira mà không hề suy nghĩ thêm một bước nào nữa, thì đó chính là cái điểm phân kỳ nghiệt ngã khiến chúng ta bị bỏ lại phía sau lúc nào không hay đấy. Anh em nghĩ sao về quan điểm hơi phũ phàng này? Hãy thả ý kiến xuống phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng trao đổi và mổ xẻ thêm nhé. Giờ nhìn lại nhóm bạn ở đầu video sau gần ấy 5 tháng lăn lộn, có một sự thật mà mình thực sự muốn anh em ghi nhớ mang về. Khoảng cách lớn nhất giữa họ không hề đến từ việc ông A có tài năng code thiên bẩm xuất chúng hơn ông B, hoàn toàn không. Nó đến từ sức mạnh khủng khiếp của lại kép của sự tò mò anh em ạ. Việc ai chịu để tâm vào những câu hỏi ẩn phía sau dòng code sớm hơn một chút, trăn trở về nó đều đặn hơn một chút mỗi ngày. Đó mới chính là thứ phân định rõ ràng cái ghế họ ngồi trong một cuộc chơi dài hạn. Hôm nay anh em đang tự đặt cho mình câu hỏi gì lúc làm việc? Câu hỏi đó sẽ là câu trả lời cho vị trí ngồi của anh em trong vài năm tới. Đến đây thì bài phân tích này cũng dài rồi, mình xin phép dừng lại ở đây. Mình là Hùng Đắc, cảm ơn anh em đã lắng nghe trên kênh Chuyện Dev Đi Làm. Chúc anh em code mượt, ít bug và luôn tìm thấy câu trả lời cho những dòng code mình viết ra. Xin chào và hẹn gặp lại.